Thành thật xin lỗi cả nhà, vì mic bị hư đột xuất nên clip này mình sẽ lồng tiếng thế vô. Cả nhà có thấy ai quen không? Đó là bắp nướng Tây Thi. Lúc trước có rất nhiều bạn yêu cầu Phú, nhưng vì đông quá và cũng không có liên lạc được, cho nên một lát sau khi quay xong thì mình sẽ qua hỏi thăm Tây Thi để mà quay chia sẻ cho cả nhà nha. Xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với kênh PM Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ ăn một món phải nói là hơi nhiều cholesterol. Mình sẽ tăng một lượng mỡ ngày hôm nay, và đó chính là món phá lấu. Phá lấu ở đây sẽ có một món đặc biệt, đó là mì Ý phá lấu. Ngoài ra sẽ có các món phá lấu như phá lấu sốt me, phá lấu xào ở địa chỉ là 230 Bình Thới. Đó. Ở đây bán từ 3 giờ cho đến 11 giờ rưỡi luôn. Thôi, bây giờ mời cả nhà chúng ta sẽ vào trong tham quan. Cả nhà đừng quên like, share cũng như là ấn vào nút đăng ký ủng hộ kênh nha. Đây, đứng ngay đây là cả nhà thấy anh bếp xào những cái món ăn rất là hấp dẫn luôn. Các nguyên liệu được bày trí đầy đủ ở trên ngay phía trước mặt mọi người luôn. Mọi người nhìn này nha. Có phèo nè, lá mía nè, đó, thịt dày và một số nguyên liệu khác. Kế bên chính là nồi phá lấu nước thơm phức luôn. Cả nhà nhìn thấy hấp dẫn không? Còn đây chính là không gian của quán. Phú thấy rất là sạch sẽ, sáng sủa và thoáng mát. Có khoảng 9 đến 10 bàn. Mà nãy giờ nha, Phú để ý là có các cô chú trung niên nè, trẻ nhỏ, đủ mọi lứa tuổi. Thôi bây giờ chúng ta sẽ tham quan quầy bếp của anh đang làm rất là hấp dẫn. Đây, món gì đây? Một dĩa mì sọc phá lấu đã lên dĩa. Rồi, như vậy là hiện tại Phú đã xâm nhập được vào khu vực bếp của anh. Anh đang làm món cho mình luôn đó cả nhà. Đó, cả nhà thấy anh chan sốt, xôi, nhìn rất là hấp dẫn phải không? Phú đã gọi 4 món, đó là món phá lấu nước, phá lấu sốt me, mì Ý phá lấu và bắp xào phá lấu. Đó, cái món này là cái món bắp xào phá lấu. Anh làm lửa lớn, xèo xèo, nhìn hấp dẫn quá cả nhà. Bây giờ là anh sẽ cho thêm hành nè. Chỉ với vài pha hớt chảo thì bây giờ món ăn chuẩn bị lên dĩa. Rồi, xong món thứ nhất. Tiếp tục là món thứ hai. Bơ nè, tỏi nè. Cái xô mà nước cam cam này chính là cái sốt chung của các món xào. Món nào anh cũng xào lửa lớn hết cả nhà thấy không? Đó.
Cái đó với cái show mới vừa rồi là chung là một thứ luôn đó cả nhà. Hơi tiếc là không có âm thanh, cho nên đã giảm đi cái độ hấp dẫn để gửi đến cho cả nhà rồi. Thực sự khi đứng ở đây âm thanh và mùi thơm phương phức luôn. Cái này là sốt me. Anh xào sốt me rồi anh lại chan thêm một cái nước sốt phá lấu nữa để cho thêm phần đậm đà. Lên dĩa món thứ hai. Đậu phộng nè, rau răm nè. Đây, kế bên tay phải anh chính là các nguyên liệu bắp nè, rau muống nè, mì gói và sợi mì ý đó. Bây giờ là bạn mèo đã vô trong bếp đứng luôn rồi để bắt cái góc này cho hấp dẫn. Cái món đang làm không phải là món của mình mà là món của khách. Đó là món mì xào phá lấu đó cả nhà. Rồi anh làm liên tục, rất là nhanh tay luôn. Đây, món thứ ba. Những cái chén nhỏ nhỏ đó đã được anh phân sẵn cho mỗi một phần phá lấu để khi khách đông bán cho kịp. Món nào cũng đều có bơ và có tỏi hết. Và cái nước sốt chính là cái món không thể thiếu trong các món xào. Món thứ ba này là món mì Ý. Mùi thơm phức luôn. Cái món mì Ý này thì như anh xào bơ nó hình như hơi nhiều hơn một tí xíu, cho nên cái mùi nó rất là nồng nặc. Đó, xèo xèo xèo. Mình làm âm thanh giả nha cả nhà. Rau muống. Cái món này anh nêm rất là nhiều gia vị, là có đường rồi có một số lại thêm nước để cho nó tăng cái độ sệt lên. Khói bốc nghi ngút. Món thứ ba lên dĩa. Cuối cùng là món phá lấu nước. Mỗi người một câu. Thì cái chén phá lấu này chị bán với giá là 25.000 một chén. Bánh mì sẽ mua riêng nha cả nhà. Các phá lấu được xiên dựng đứng lên trông rất là bắt mắt và hấp dẫn. Dĩ này là phá lấu xào bình thường đó. Mọi người có thể để ý thì phá lấu nước được chị làm rất là kỹ. Chị múc chị chan vô làm nóng cho mấy lượt rồi mới bắt đầu múc đầy cái nước. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhìn lại các nguyên liệu một lần nữa nha. Có thể thấy nè, có lá mía, phèo. Phèo thì nhìn thôi là thấy là có cái độ béo rồi ha cả nhà. Có thịt khế nè, rồi thịt dày. Đầy đủ loại, tùy theo mọi người có thể lựa chọn. Đó, miếng thịt dày, nhìn muốn cắn liền luôn. Thôi, bây giờ mời cả nhà chúng ta bắt đầu vào ăn thôi. Đây, tay ai? Đó là tay của anh chủ đang làm giùm cho Phú chén muối tiêu và sốt me. Ở đây là nước chấm là sốt me chứ không có phải là mắm tắc. Ở trên bàn sẽ có các hũ muối tiêu, ớt khô. Hồi đầu mình tưởng là hũ dưa ua.
để cả nhà có thể tự nêm nếm gia tăng thêm gia vị nha. Quán quá trời đông luôn, mà nãy giờ Phú để ý nha, nhiều người gọi cái món mì xào lắm, rất là được ưa chuộng. Thôi bây giờ thì Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức món mì Ý phá lấu cùng các loại phá lấu khác. Rồi mình sẽ xử cái món đầu tiên là phá lấu nước. Bây giờ chúng ta sẽ xem đây có phải là phá lấu truyền thống không nha. Ồ, cả nhà có thể thấy cái nước có màu cam đỏ. Thơm mùi nước cốt dừa. Cái này nó sẽ có vị truyền thống, vị cốt dừa béo thơm, nhưng mà nó ở cái độ rất là vừa phải. Mình cảm giác nó không có bị quá mặn hay là quá ngọt, rất là vừa vị luôn. Đây, bây giờ mình sẽ chấm vào cái sốt me này xem cái hương vị như thế nào. Cái vị cốt me này được làm đậm đà và sệt, rất là rõ cái vị cốt me luôn. Mà cả nhà nhìn nè, cái chén phá lấu này cũng rất là nhiều và rất là đầy đủ với cái giá 25.000 nha cả nhà. Quan trọng là bây giờ là mình phải thử xem cái phèo này nó có đắng hay là có mùi không nha. Béo, không có bị đắng. Tiếp tục chúng ta sẽ chuyển qua món thứ hai, đó là món bắp xào phá lấu. Mọi người có thể nhìn kỹ rất rõ ha, bắp được xào sốt rất là thấm, ướt. Món này sẽ có giá là 35.000. Nồng. Cái vị bắp ngọt, họ sử dụng là bắp Mỹ, hòa lẫn với cái sốt rất là đậm vị luôn. Nhưng mà hiện tại nó vẫn hơi thiếu một chút vị gì đó. Rất là đậm đà. Bây giờ mình sẽ thêm cái sốt me và tương ớt để tăng thêm cái vị chua và có thêm cái vị cay. Gì mới hấp dẫn chứ. Ở trên tường thì sẽ có luôn cái menu nước. Thì nước ở đây có xá xị nè, bí đao, Mirinda, sâm, trà đá. Mình đọc hết menu luôn đó. Quán khách ra vô liên tục. Đây, mời cả nhà chúng ta cùng nhìn dĩa phá lấu sốt me này. Đó, cả nhà có thể nhìn kỹ thấy nha, cái sốt me được làm rất là cô đặc, đậm đặc, nó rất là sánh, sệt. Đấy. Cái sốt đỏ đỏ Phú thấy nó giống tương ớt, tương cà ở trong. Cái sốt me này Phú thấy thì nó không có rõ cái vị me như là cái chén cốt me chấm này. Đó, nó sẽ hơi thiếu vị chua. Cái vị ở đây hiện tại nó đang là mặn ngọt, nhưng mà nó thiên về ngọt hơn một tí xíu.
ăn như vậy thì nó sẽ hơi ngán, tại vì nó có bơ ở trong nữa. Bây giờ thì để mình sẽ rưới thêm cái cốt me lên để tăng thêm cái vị chua, ăn cho nó đúng với cái sốt me. Đây, chan về hơi ít và hơi vướng, cho nên Phú chơi nguyên bình luôn. Đó, cốt me ở trên bàn bao la, mọi người cứ rưới thoải mái. Thử lại nào. Nhầm. Vị nó ok, nó đỡ hơn rồi đó cả nhà. Nãy giờ mình quên chia sẻ cái phá lấu ở đây. Thì phá lấu ở đây á, thì Vũ thấy sẽ được làm mềm, rất là dễ nhai. Mà nó sẽ không có cái độ sật nhiều. Cái thịt dày á, nó cũng mềm. Mình á, thì mình thích giòn sật hơn. Không biết là mọi người thích ăn nguyên liệu phá lấu nào. Riêng Phú thì không có thích cái loại lá mía này cho lắm. Và bây giờ chúng ta sẽ thưởng thức trùm cuối của ngày hôm nay, đó là món mì Ý phá lấu. Mình sẽ thêm một tí ớt khô này để ăn cho nó thêm phần the the nha. Trộn đều. Đó, trong lúc trộn cả nhà có thể thấy sợi mì và cái nước sốt nó rất là sệt và thấm, nhìn giống như sốt cà thiệt, đúng không cả nhà? Thấm rồi nè. Là một đũa. Nhoăm. Ăn lúc này mình mới biết là cái sợi mì này là mì trứng đó cả nhà. Hèn gì lúc nãy á, mọi người có để ý là cái lúc Phú quay sợi mì á, cái màu nó vàng sậm hơn là cái sợi mì Ý thông thường mà chúng ta thường thấy. Mà cả nhà lưu ý nha, nên nói là bỏ ít bơ thôi, hoặc nếu được là không cần lấy bơ. Ăn á, nó sẽ đỡ ngấy hơn, vì cái món nói chung là sốt ở đây nó sẽ hơi ngọt một chút xíu, mà anh bỏ hơi mạnh tay nữa. Đây, đoạn này Phú làm nhảm gì Phú cũng không nhớ nữa, cả nhà thông cảm nha. Không biết ăn 4 dĩa này lên mấy ký đây. Đây là menu của quán, có tất cả là 7 món phá lấu: mì xào, mì súp me, mì Ý. Xin phép cả nhà mình xử hết nha. Đây, chấm ăn tiếp thôi. Thì nói chung là cái món này nó hơi nhiều cholesterol, cho nên cả nhà mình một tuần mình ăn khoảng 1 lần hoặc 2 lần thôi. Đừng ăn nhiều quá, mỡ tăng cao. Đó, đây là vị trí mới bán của bắp Tây Thi. Thì nãy giờ là Phú đã hẹn Tây Thi cái ngày quay rồi, mình sẽ chia sẻ sau cho cả nhà nha. Đó, Tây Thi dạ đồng ý rồi đó. Rồi, thì tổng kết ngày hôm nay thì Phú thấy
cái địa điểm phá lấu ở đây làm rất là hấp dẫn luôn. Cả nhà đứng ngay đó là sẽ thấy lửa bốc nghi ngút, mùi thơm phương phức luôn. Ai yêu thích cái kiểu ăn đậm á, mình nghĩ sẽ rất là hợp vị. Mà lưu ý nha, ở đây sẽ làm theo hơi ngọt nhẹ, có thể là bỏ bơ nhiều quá, cho nên cả nhà lưu ý là mình bỏ bơ ít lại một tí xíu thôi, hoặc là kêu anh là khỏi bỏ bơ luôn. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip này đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà nha.